Mình ăn dữ dội là ngọt à? Ngọt. Ôi dồi. สันตรีสันตรีจันไตรจันไตรจันไตรไปจันไตรสีไม่สีไตรสีไตรนะสีไตรปลาปลาคำด่าอ๋อปลาคำด่าอืมปลาคำด่าโมงเหรอเนี่ยปลาคำด่ามาไว้สีปลา cho bé khăm bé pa mà đẩn có bé khăm hả cà cà vài ớt cà cà vài vài ớt vài cái cá bài ớt cái cá bài ớt hả sờ bài ớt bài lang ớt cái cá sờ bài ớt cái cá sờ bài lang ớt tên á